tay, đồ phụ kiện nè và cả những bộ quần áo rất là dễ thương nữa. Và đương nhiên không thể thiếu được đó chính là cô nàng búp bê của chúng ta nè. Và bây giờ thì chị sẽ cho búp bê mặc thử tất cả những bộ đồ của ngày hôm nay nha. Cả hai bộ đồ của ngày hôm nay vừa dễ thương và vừa phong cách đúng không nè? Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ in những bức tranh này trước nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong và dán giống như chị nhé.
sử dụng băng keo hai mặt dày hơn nhé. Sau khi xem xong video thì các em cũng hết làm rồi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những chủ đề mới hơn nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách